Thế bà ơi, tôi cũng đến mấy lần mà cũng thấy con dâu nói chuyện. Nó không nói được đâu ông ạ. À thế à? Cũng biết chữ rồi, biết đọc rồi, Vâng. cũng làm thế thôi. Vâng. Con ở nhà nhé. Mẹ đi bán măng, con không đi đâu. Tí mẹ gùi măng xong lái xe nó không có chỗ ngồi, con ở nhà nhé. Nên mẹ lấy tí măng củ ra để đấy, nếu mà không làm gì thì làm măng chua, thái rồi làm măng chua để đấy. Mẹ đi bán măng. Giờ vẫn còn sớm thôi, mẹ đi bán cũng có tí muộn họ không lấy đâu. Măng tươi này họ mua xong tí họ đóng bao họ lại bán luôn. Ở nhà nhé, mặc áo xong mẹ đi bán măng. Lấy mẹ lấy để chậu kia nhá, cái đấy măng củ. Mẹ đi tí mẹ về tí, nếu mà con làm thì con lấy ghế ngồi nhá. Đi một tí mẹ về. Nhà nhá. Lấy cái muỗng cho mẹ. Nhà nhá. Mẹ đi xe tiếp, xe để đi kia đường. Chưa dám lấy cái xe đi xuống. Nắng rồi. Đổ xuống.
7 cân phải gì. Đổ đấy, đổ đấy. Này đúng 1 cân, 16 cân. Là 44 16 cân. Về nhá. Chuột á, cho vào cái lọ đấy. Máy thuốc sửa đường rồi con ạ, sửa đường không sửa sửa tát, sửa đường á, sửa đường. Thuốc sửa đường vẫn mới phải dám cái xe xuống. Xong chưa? Bán được hơn trăm đấy, gần trăm dưới, được 140 mấy nghìn. Cho ít nước vào, nước vào. Thêm một tí nước.
thì làm gì ra chứ. Tao mới đưa cho ông. Bà nhà Thành cái đâu rồi nhỉ? Thành ở nhà chứ. Cái ít bà làm Thành như này. Thành đi làm từ hôm nào rồi? Thành đi từ hôm qua rồi, À đây à? không ở nhà đâu. Được. Thành ở nhà để nói chuyện với Thành tí. Thế sao ông nọ không lấy số của Thành đi? Nó cũng vội không được lấy. Có việc gì, có cần việc gì thì nhắn bảo, xong rồi để tôi phát bảo Thành. Bà cứ mở cửa đi, thế tôi vào nói chuyện với bà một tí. Vâng. Thế Thành đi từ hôm nào mới về? Chắc mỗi lần đi cũng phải 1-2 tuần mới về, chưa biết đấy. Thế tôi vào nhà nói chuyện với bà. Ông ngồi đấy. Vâng. Biết tế tôi hôm qua tôi đến. Đi từ trưa rồi. Ừ. Nhưng mà định đi xe đêm nhưng mà không kịp, người đi theo xe ghép của người ta gọi đi từ trưa rồi. Hôm qua đến cũng không gặp đâu. Thế mấy hôm mới về bà? Mới bảo đấy, chắc mỗi lần đi cũng phải 1-2 tuần mới về. 2 tuần. Thế hôm nay bà ở nhà hay bà đi đâu? Ở nhà thôi, hai mẹ con quanh quẩn ở nhà, chẳng làm gì. À, quay của ở nhà thôi hả? Ừ. Mẹ ông uống nước. Vâng. Mời bà uống nước, Ừ. mời con uống nước. Uống nước. Uống nước đi. Hôm nay tôi cũng có ít việc về gặp bà, xin ngày tháng năm sinh của con dâu với của bà. Thế xin ngày tháng năm sinh để làm gì? Tôi cũng muốn xin để xem ngài để tổ chức đám cưới cho hai đứa. Cái chuyện này thì chắc không được đâu ông ạ. Bởi vì Thành nó cũng không ở nhà, một mình tôi cũng không quyết được đâu. Hôm nọ ông về gặp Thành ấy, Thành cũng nói rồi, bởi vì chuyện này cũng đột ngột quá đi. Chắc phải chờ Thành về xong bàn xem như thế nào cơ, gặp Thành trực tiếp thôi mới được. Thì chuyện này một mình tôi chắc cũng không quyết được đâu ông ạ. Tôi cũng muốn xin về để xem có được ngày cưới cho hai đứa không. Tôi trước bỏ muốn bù đắp, trước bỏ nó lâu rồi, Thành lâu rồi. Tôi cũng không có ý gì đâu, tôi muốn để bù đắp cho các con tí thôi. Biết thế rồi nhưng mà bây giờ Thành nó không ở nhà, bây giờ người quyết định là phải do Thành cơ. Ông phải thông cảm cho cái thứ. Nghĩa là ông muốn bù đắp cho các con nhưng mà chuyện đấy cứ từ từ đã. Bởi vì bố con cũng mới có gặp nhau 1-2 lần thôi. Bây giờ phải từ từ chờ Thành về mới quyết định được. Thế bà thế bà nói thế cũng được, thế bà cho tôi xin ngày tháng năm sinh của con dâu, còn ngày tháng năm sinh của Thành thì tôi biết rồi. Vâng, cái chuyện đấy thì tôi biết rồi nhưng mà tôi cũng nói với ông rồi, cái này cứ phải chờ hỏi Thành á, hỏi Thành trực tiếp xem ý Thành nói thế nào. Thế ông lấy số điện thoại của Thành đi, xong gọi trực tiếp cho Thành xem, xong ý nó nói thế nào mới được. Quan trọng tôi cho ngày tháng năm sinh của con gái cũng không sao đâu. Bây giờ ông xem được ngày bên
không cần xem ngày tháng năm sinh của tôi đâu. Tôi chỉ gia đình bên này chỉ mình thuận dùng ngày nào thì mình dùng ngày đấy thôi. Vâng. Thế bà cho ngày tháng năm sinh con dâu đi. Tôi nói rồi, bảo cái này cứ phải chờ Thành về đã. Ông phải gọi điện trực tiếp hỏi Thành đi. Xem Thành ý kiến nói nào, không có tí là bảo tự ý ở nhà tôi khác làm chuyện này chuyện kia thì tí về lại không hay. Bởi vì hôm ông về gặp Thành cũng thế, Thành nói thế thì cũng nghe theo Thành thôi, biết làm thế nào. Như thế tôi cũng hỏi bà xem bà bên này có vướng mắc gì không. Tôi cũng muốn về xem để được tôi cũng tổ chức luôn. Vướng mắc thì không vướng mắc gì đâu, nhưng mà từ đầu tôi cũng đã nói rồi, chuyện đấy phải chờ Thành về để hỏi xem ý kiến Thành thế nào đã. Chuyện đấy không bội được đâu ông ạ. Tốt nhất là ông trực tiếp gọi cho Thành đi xem hỏi ý kiến xem nó nói thế nào. Thế bà nói thế cũng được. Thế bà cho tôi xin số điện thoại của con trai tôi để tôi gọi trực tiếp. Vâng, thế cũng được. Thế tôi lấy máy của tôi gọi cho ông nói trực tiếp. Để tôi điện xem. Sợ giờ này đi làm thôi. Có lúc có sóng, lúc không ấy là chỗ đấy. Vâng. Con à? Vâng, mẹ em đây gọi có việc gì ấy? Con đang đi làm hay ở đâu? Con đang trong công trường, con đang làm việc. À, mẹ có tí chuyện muốn nói với con. Hôm nay bố đẻ của con là vào đây. Và đấy là có việc gì hả mẹ? Đấy, đang bảo lại vào đây bảo là xin ngày tháng năm sinh của vợ con. Bố đẻ của con lại bảo muốn xin đi xem ngày cưới, muốn tổ chức bồi đắp cho hai đứa ngày xưa. Cái chuyện đấy, chuyện ngày xưa bỏ con đây, bây giờ bố đẻ muốn bảo tổ chức đám cưới cho hai đứa, nhưng mà mẹ bảo mẹ không quyết được đâu. Bây giờ mẹ mới gọi hỏi con xem ý kiến con thế nào. Thế bây giờ bố của con còn ở đây không? Có ở đây. Thế bây giờ con nói Thế chuyện cho bố con nghe máy nào. thế con nói chuyện với bố con nhá. Vâng. Thế ông nói chuyện. Vâng. Thành ơi. Bố à? Vâng, bố đây mà. Bố sao hôm nay bố tự ý vào hỏi ngày tháng năm sinh của vợ con đi xem ngày tổ chức đám cưới làm gì? Đâu bố cũng để đến xin để tổ chức đám cưới cho con mà. Cái việc đấy thì cứ để con về con mới quyết định nha bố nha. Giờ chứ bố ở nhà bố không tự quyết định được đâu. Vì công việc của con thì trên này bây giờ đang vào thì vào giữa năm này công việc rất nhiều nên là con không xin được nghỉ đâu. Thế à? Đám cưới này bây giờ còn bên bố dượng của con nữa, mẹ để của con nữa, bây giờ bố tự ý của con bố vào làm như thế này thì con không đồng ý đâu. Cái này ít nhất phải có con mặt con ở nhà để mà ba mặt một lời mà nói chuyện, thì còn có cả bố dượng con ngồi nói chuyện nữa, chứ bây giờ bố từ về mà làm như thế thì sau này bên bố dượng con lại trách con ấy, con không đồng ý đâu. Thế con xếp sắp thời gian về đi. Con vừa mới đi được có một ngày con sao về được, thì còn sao nữa. Thành ạ, Dạ. bố cũng đến đây xin ngày tháng năm sinh của vợ con. Bố cũng không có gì đâu. Bố lấy ít tiền về để cho con trang trải cuộc sống hàng ngày. Thế thì con bố ạ, giờ thì con nói này, con cũng đi làm thì con cũng có tiền lương của con thôi. Bây giờ bố ở nhà thì bố cứ lo ra bên gia đình của bố đi. Con biết là bây giờ là bố đẻ của con rồi, nhưng mà bây giờ cứ khi nào con về đã rồi bố lên nói chuyện với con. Chứ bây giờ bố tự lên nói chuyện với vợ con với mẹ này, với vợ con thì nói chuyện gì con cũng không đồng ý đâu. Vì cái đám cưới là cả một đời người, con phải làm một đợt thôi, chứ con không phải là cứ bố về quyết là được đâu. Thế bố đưa ít tiền để cho vợ con cầm. Thế mấy hôm con về con cầm nhá. Vâng, thì cái tiền đấy con cũng không dám nhận tiền của bố đâu, vì bố cũng đi làm vất vả nên là bố cứ
cầm về dùng đi, còn tiền con tự có được bố ạ. À bố ơi, Dạ. lấy điện thoại cho mẹ vợ con cầm rồi để nghe máy. Vâng vâng. Cái gì con? À thì tí bố để con ấy bảo là đưa tiền cho vợ con ấy, mẹ không nhận đâu nhé. Mẹ biết rồi. Vâng, thế nói chung là bây giờ con đi làm xa thế con cũng không biết chuyện gì sẽ như thế nào con. Thường ngày bố là bảo là quý vào mọi ngày cưới này kia thì cái này con không đồng ý đâu. Mẹ biết rồi. Có lẽ con đang ở trên công trường, con đang làm việc sếp vừa mới đến, con không muốn gọi điện nói chuyện nhiều. Thế con làm việc đi nhá. Vâng vâng. Có chuyện gì nói sau. Thế nhá. Vâng. Ông cũng nghe thấy con nói đấy. Vâng. Con à, con một quả đi. Cứ để đấy. Thế con trai không ở nhà thì Con đi rửa đi. thế con trai không ở nhà thì mấy hôm tôi mới đến. Vâng, cái chuyện đấy ông cũng nghe thấy con nói rồi, trực tiếp rồi. Bây giờ thì chờ khi nào con về đã, xong ông xuống nói chuyện với con trực tiếp xem thế nào. Còn tôi cũng không quyết được cái chuyện đấy đâu. Và bà cũng không quyết được. Dạ, không quyết được cái chuyện đấy. À, Nói thực ra ông mà còn bảo muốn đưa một ít tiền đấy, chuyện đấy theo tôi nghĩ thì không nên đâu ông ạ. Bởi vì tiền nong ai cũng cần thật, nhưng mà ông còn bên gia đình của ông nữa. Bây giờ ông tự nhiên về đây bảo là muốn đưa ít tiền cho thì sợ sau này lại ảnh hưởng đến gia đình của bên ông. vâng. Có sao đâu bà, tôi cũng muốn đưa một ít để cho hai vợ chồng để mua cái nọ cái kia. Biết ông lo cho như thế là, nhưng mà tôi cũng thấy lo lắm, bởi vì sợ sau này lại xảy ra chuyện này chuyện kia ấy. Bởi vì ông cũng có gia đình riêng, còn có con riêng nữa, bây giờ không phải một mình ông. Vâng. Cái chuyện đấy mình nói trước để sau này đỡ xảy ra chuyện này chuyện kia. Nếu mà ông muốn đưa cho thì chờ Thành về đó, đưa cho trực tiếp cho Thành xem Thành nói thế nào. Không sao đâu bà cứ cầm một ít cho hai vợ chồng, gọi là tấm lòng của tôi. Biết thế rồi, biết ông là cho hai vợ chồng nó thôi, nhưng mà cái chuyện đấy chắc tôi không dám nhận không ạ. Bởi vì cứ chờ Thành về đã, chờ Thành về ông đưa trực tiếp cho Thành đi. Sau này nếu mà còn xảy ra chuyện gì thì còn có Thành nữa, còn nó không có thì ông đưa cho sau này. Bà tôi nói trước này, sau này nhớ gia đình của ông về lại nói cái này cái kia, đến lúc đấy thì lại không hay. Nếu mà ông đưa thì đưa thẳng cho Thành đi. Vâng. Tôi cũng rất cảm ơn tấm lòng của ông, nhưng mà bây giờ ông thông cảm cho tôi không dám cầm cái số tiền đấy. Bởi vì biết là ông muốn bù đắp cho các con, nhưng mà chuyện đấy cứ từ từ đã. Tôi cũng thương con trai tôi lắm, nhưng mà tôi cũng muốn đưa ít để cho con trai tôi. Mà các con cũng bây giờ cũng lớn rồi, trưởng thành rồi, họ cũng thắc kiếm được tiền hàng tháng, vẫn có lương để tiêu thôi. Cái này ông cứ từ từ đó, từ để đưa cũng chưa muộn đâu. Vâng. Còn bây giờ bảo tôi cầm cũng vẫn được cái số tiền đấy thôi, nhưng mà lỡ không may sau này nó xảy ra chuyện gì, cái lúc đấy thì lại khó xử lắm. Vâng. Thông cảm cho. Vâng. Thôi bà cũng không suy nghĩ gì đâu, tôi cũng gửi ít tiền để hai vợ chồng, con trai và con dâu tôi. Ông cứ cầm về, tốt nhất ông cứ cầm về đi, không cần phải để đây đâu. Bà nhận của tôi đi, tôi cái này tôi gửi cho con trai và con dâu mà. Thế ông đưa cái số tiền đấy là bao nhiêu? Cũng không nhiều đâu, có 3-4 triệu thôi, để cho hai đứa con trai và con dâu đi chụp ảnh cưới. Thế còn chưa biết có được cưới không, chắc không vội lắm đâu, nhưng mà ông đã đưa đấy thì không biết làm thế nào.
chắc tôi cũng cứ cầm để đấy, khi nào con trai về thì lại cho thôi, khi nào Thành về tôi lại đưa cho Thành. Vâng. Thế Thế là 4 triệu hay 5 triệu ấy. 4 triệu 5 triệu. Ừ. Vâng. Bà cứ cầm con trai và con dâu tôi để con trai tôi. Ừ. Thế bà cứ cố gắng nhận cho tôi số tiền này đi, có 4 triệu 5 triệu thôi. Bà nhận số tiền này của tôi đi, để tôi cho con trai và con dâu thôi mà. Vâng, bây giờ ông đã nói thế thì tôi cũng nhận số tiền đấy để cầm, để khi nào con rể về thì tôi lại đưa cho. Bà ơi, thế Thành hôm nào về nhỉ? Không biết đâu, chuyện đấy không biết hôm nào về. Thì ông cứ lấy số điện thoại đi, gọi trực tiếp đi xem hôm nào nó về. Vâng. Tôi làm theo công trình của họ, biết hôm nào về thì. Thế tí bà cứ cho số điện thoại cho tôi đi. Vâng. Tôi cũng muốn để xin ngày tháng năm sinh của con dâu và Thành thôi mà. Em... Thế đấy tí ông lấy số điện thoại xong ông cứ gọi cho trực tiếp cho Thành, nếu mà Thành cho thì Thành biết mà ngày tháng năm sinh của vợ mà. Vâng. Để xem Thành có cho không, còn Vâng. tôi thì tôi không quyết được cái chuyện đấy đâu. Vâng. Nếu tôi về xem được ngày đấy tôi sẽ về nói chuyện với bà. Cái chuyện đấy không cho được đâu ạ, không cho ngày tháng năm sinh của con gái được đâu. Nếu mà ông cần thì ông cứ lấy số điện thoại của Thành xong gọi trực tiếp cho Thành, xong Thành nói thế nào. Thế bà lấy số điện thoại cho tôi Vâng. để tôi về nhà tôi gọi. Thế bà ơi, tôi cũng đến mấy lần mà cũng thấy con dâu nói chuyện. Nó không nói được đâu ông ạ. À thế à? Nó bị làm sao đấy? Nó bị từ bé rồi, nó không nói được đâu. À, từ bé là. Vâng. Thế làm sao bà không đưa con dâu đi khám? Nó bị từ bé rồi, từ bé thế à? Không khám chắc cũng họ không chữa được đâu. À thế à? Đây là số của Thành đấy, ông đi rồi. Vâng. Rồi tôi lưu số điện thoại Thành rồi. Thế thì tôi về đến nhà tôi sắp gọi cho Thành tiếp. Thế con từ nhỏ con không nói được à? Vâng, bị từ nhỏ rồi. À thế à? Ừ. Thế bà không đưa đi khám xem? Đi khám rồi, khám bác sĩ họ bảo cũng không chữa được đâu. À, Bị bẩm sinh rồi. thế bẩm sinh lâu đấy nhỉ? Từ lúc sinh ra như thế rồi mà. À, từ lúc sinh ra đấy nhỉ? Ừ. Thế từ lúc bố vào tư tưởng là xấu hổ không nói. Thế bố xin lỗi nhá. Thì con bảo không sao đâu. Ở nhà chứ chỉ làm hành động như thế, bây giờ con cũng biết chữ rồi, biết đọc rồi. Vâng. Chỉ làm thế thôi, Vâng. không biết làm thế nào được. Vâng. Thế cho bố xin lỗi, bố cũng không biết. Ừ, không sao đâu ạ. Thế bà ơi, con trai cô ở nhà tôi cũng xin phép tôi về đây. Vâng, Tôi về đã. vâng, Nếu bà hôm nào có thời gian đi xuống nhà tôi chơi, vâng. tôi xin phép về. Con trai rõ ràng thế mà lấy bát cơm. Con ăn dưa đi. Mẹ nói là sợ gia đình bên đấy biết con không nói được chuyện nữa. Bây giờ họ biết con không nói được, thế ông thái độ luôn. Ông khác hẳn, ông đứng lên ông bảo đi về luôn. Mà cái số tiền này ông không biết bảo bao nhiêu, mẹ đếm xem. Để cầm xong để hôm nào chồng con về lại đưa cho chồng con rồi. Ừ, chắc cũng không nhận cái số tiền này đâu. 5 triệu đấy con ạ. Con cất cho vào trong két nhé. Trong két để khi nào chồng con về mẹ khác bảo. Con đi vào trong két nhé. Ông ở đây, đặt ở đây chẳng nghe mẹ cứ bảo không lấy. Cái ông khác hẳn cho mà. Không cấp. Con dâu mặt rót xinh nhưng mà không nói được, nhìn thấy thương cả đấy. Nay bây giờ gọi điện cho con trai xem ngày tháng năm sinh xem có được ngày cưới không.
Thế hôm nào con trai mới về đây. Đấy, tôi về đây. Vâng. Giờ cũng muộn rồi, nói chuyện lâu quá không kịp làm gì con ạ. Mẹ đi vào trong vườn đi, để tưới rau. Anh đi đây. Đi cẩn thận. Ít tao. Vừa mới trồng cơ mà. Không to thế này. Đủ một tí khổ. Đủ khổ quá. Nhìn bố chồng của con, bố đẻ của chồng con ấy thì kiểu đúng tốt tính, người tốt tính hơn nhỉ. Ông nói chuyện cũng thấy nhẹ nhàng, mà đến lúc hỏi con bảo là con không biết nói, thì ông cũng thái độ nhưng mà cũng vẫn bình thường, chắc ông cũng không nghĩ gì. Về nhà ông nghĩ thế nào mà mình cũng chưa biết. Thế ông còn đưa cả tiền, cả cái tiền đấy cứ để đấy để chồng con về xem làm thế nào. Chắc ông cũng bây giờ ông cũng nghĩ lại rồi, ông thấy nói như thế. Ở đây cũng không thấy ông nói gì, nói đến cái chuyện muốn tổ chức đám cưới cho hai đứa thôi. Mà bây giờ mẹ không dám nói với bố Dượng của chồng con đã về xin ngày tháng năm sinh của hai vợ chồng con rồi, bây giờ thì biết làm thế nào. Hôm qua bố chồng của con vừa đến nói như thế thì hôm đấy cũng hôm qua còn chồng con cũng còn ở nhà, thì bây giờ cũng đã nhận lời như thế rồi, đã cho ngày tháng năm sinh rồi, ông còn bảo về xem rồi. Bây giờ chẳng nghe mẹ lại nói ra cái chuyện đấy à. Bây giờ chuyện đấy phải chờ chồng con quyết định thôi. Kể cả bên bố đẻ có muốn tổ chức thật, nhưng mà bên này người ta tổ chức thì cũng thôi biết làm thế nào. Bởi vì mẹ chồng con với bố Dượng cũng có công nuôi lớn. Bây giờ gia đình bên đấy người ta từ trước đến giờ thì không thấy nói, bây giờ lại bảo vì cũng đòi xem ngày cưới thì mình biết làm thế nào. Mẹ cũng chỉ nói thế thôi cho con biết, thì cái chuyện đấy do chồng con quyết định, mẹ không quyết định được cái chuyện đấy. Làm thế nào bố Dượng thì trước quyết định chê bai không cho vợ chồng con đến với nhau, đến bây giờ thì lại đòi đám cưới, thì mẹ cũng chẳng biết hợp lý thế nào, không biết nói. Đấy, nên chồng con quyết định như thế nào thì mẹ chỉ nói cho con biết thôi.
con không được, không làm đâu. Đứng ở đấy xem mẹ thôi, rồi mẹ cứ làm, mẹ nhổ tí con.